Nhiều mạnh thường quân hỗ trợ, trao tặng hàng tấn quà cho bà con khó khăn tại quê nhà. Xin chào quý vị khán giả. Từ khi thầy Minh Tuệ chọn quê nhà Gia Lai làm nơi ẩn tu, nơi đây đã chính thức đón nhận những thay đổi đặc biệt tích cực. Bên cạnh những giá trị về mặt tinh thần, ai ai cũng đều thấm nhuần về sự từ bi, sẻ chia, hướng tâm thiện lương, an lạc mà sư Minh Tuệ gieo duyên trong tâm hồn mỗi người. Sự hiện diện của thầy đã chính thức ảnh hưởng đến tình hình kinh tế, xã hội của địa phương. Những ngày gần đây, mọi người đều hướng về Gia Lai. Nơi đây thu hút đông đảo cộng đồng Phật tử đến đảnh lễ và người dân từ khắp mọi miền Tổ quốc, những người chỉ mong muốn được gặp thầy dù chỉ một lần. Sự tập trung đông người này đã khiến vùng quê yên bình, lặng lẽ suốt bao năm tháng qua, trở nên nhộn nhịp tấp nập hơn bao giờ hết. Việc này không chỉ mang lại sinh khí mới cho Gia Lai mà còn thúc đẩy các hoạt động kinh tế địa phương. Các dịch vụ vận tải, từ xe khách đến sân bay Pleiku, đều hoạt động tăng công suất để đưa đón khách thập phương. Các dịch vụ ăn uống, nghỉ ngơi cũng như các mặt hàng nông sản tại vùng đất vốn dĩ khô khan này đều có những thay đổi rõ rệt. Những quán ăn, nhà nghỉ và khách sạn luôn chật phòng, các cửa hàng và các phiên chợ trở nên sầm uất hơn, tạo nên một bức tranh kinh tế đa dạng và phong phú. Nhờ vào sự lan tỏa của thầy Minh Tuệ, một vùng quê hẻo lánh, nơi vốn dĩ không ai biết đến và nhắc tới, nay trở thành một điểm đến linh thiêng và đầy phước lành. Điều này cũng thể hiện rõ ràng sự ảnh hưởng to lớn của thầy trong việc thay đổi cuộc sống và cải thiện điều kiện sống cho người dân Gia Lai. Mới đây, cộng đồng yêu mến thầy Minh Tuệ, cảm kích trước lòng từ bi và sự khắc khổ của thầy đã thực hiện một hành động vô cùng ý nghĩa và hữu ích, đúng với tinh thần mà thầy Minh Tuệ gieo rắc. Thay vì dâng cúng trực tiếp cho thầy, họ đã quyên góp và tặng hàng ngàn suất quà cho những hộ gia đình và hoàn cảnh khó khăn tại quê nhà của thầy Minh Tuệ. Sự ngưỡng mộ với thầy Minh Tuệ đã không chỉ dừng lại ở việc bày tỏ lòng kính trọng và yêu thương dành cho thầy mà còn biến tình cảm ấy thành hành động cụ thể. Sự quyên góp, hỗ trợ đã được chuyển thành những món quà thiết thực, mang lại niềm vui và hy vọng cho những hộ gia đình và những hoàn cảnh khó khăn tại đây. Huyện Ia Rai, nơi có đông đảo người đồng bào sinh sống, luôn đối mặt với nhiều khó khăn trong cuộc sống hàng ngày. Vì vậy, hành động quyên góp và hỗ trợ này đến vào thời điểm rất cần thiết và mang lại ý nghĩa lớn. Nó không chỉ giúp cải thiện điều kiện sống cho nhiều gia đình mà còn thể hiện tinh thần tương thân tương ái, đồng lòng, truyền thống của dân tộc. Khi nhận những suất quà này, nhiều người dân đã xúc động, không chỉ bởi giá trị vật chất mà còn bởi tình cảm ấm áp và sự sẻ chia chân thành từ cộng đồng. Những giọt nước mắt hạnh phúc, những nụ cười rạng rỡ đã làm sáng bừng lên vùng đất Ia Rai. Những món quà được trao tặng mang theo sự quan tâm và lòng từ bi, đem lại niềm vui, hy vọng và động lực cho người dân vượt qua những khó khăn trước mắt. Nhân quả thực sự tồn tại và tầm ảnh hưởng của thầy là minh chứng rõ ràng. Những giá trị tuyệt vời của Phật giáo với lòng từ bi và hỷ xả đã lan tỏa, len lỏi khắp nhân gian, biến những thay đổi, nhận thức trong tâm hồn thành những hành động cụ thể, thiết thực, đem lại những thay đổi tích cực và bền vững cho cộng đồng. Điều này không chỉ truyền cảm hứng cho những người theo đạo mà còn khơi dậy tinh thần yêu thương, đoàn kết và sự sẻ chia trong xã hội. Từ việc đi lang thang khắp nơi khất thực, thầy Minh Tuệ đã làm được gì cho xã hội? Giờ đây đã có câu trả lời chính thức. Sở dĩ thầy Minh Tuệ tạo ra một cơn bão truyền thông như hiện nay, phần lớn là do cộng đồng quá nể phục trước lối sống khổ hạnh của thầy. Thầy duy trì nguyên tắc không nhận tiền bạc, đồ dùng hay bất kỳ vật phẩm nào từ bất kỳ ai. Suốt bao năm qua, thầy kiên định giữ giới, chỉ xin cơm một ngày một bữa. Nhờ lối sống khắc khổ và tinh thần từ bi từ thầy, nhiều người đã cảm thấy được sự thức tỉnh và nhận ra giá trị của việc chia sẻ và giúp đỡ người khác. Thay vì cúng dường trực tiếp cho thầy, mọi người chọn cách phát tâm giúp đỡ những hoàn cảnh khó khăn. Cộng đồng đã bắt đầu thấy rõ rằng, thay vì dâng hiến cho một cá nhân, họ có thể tạo ra tác động lớn hơn bằng cách giúp đỡ nhiều người cần sự giúp đỡ hơn trong xã hội.
Trước đó không lâu, nhờ vào một lời tán thưởng dành cho sư Minh Tuệ từ thầy Thích Minh Đạo, trụ trì tu viện Minh Đạo, mà tu viện này đã nhận được sự quan tâm và hỗ trợ lớn từ cộng đồng. Thầy Thích Minh Đạo đã đánh giá cao về hành trình tu tập khổ hạnh và ý chí kiên cường của sư Minh Tuệ. Qua đó không chỉ lan tỏa tinh thần Phật giáo mà còn thu hút được nhiều người hữu duyên đến góp sức cho tu viện. Sự ủng hộ này đã giúp tu viện có điều kiện chăm sóc và nuôi dưỡng các trẻ em mồ côi. Nhờ vào ảnh hưởng của thầy Minh Tuệ mà tu viện Minh Đạo đã trở thành một địa chỉ quen thuộc, nơi mà những người có tấm lòng từ bi gieo duyên làm việc thiện. Thầy Minh Tuệ đã thực sự mang lại bao nhiêu giá trị về mặt tinh thần và vật chất cho cuộc sống này. Sự xuất hiện ngắn ngủi chỉ trong vòng vài tháng của thầy đã tạo nên một hiệu ứng lan tỏa mạnh mẽ, khơi dậy tinh thần từ bi, yêu thương lẫn nhau giữa người với người. Nghỉ chật phòng hơn thường lệ. Xin chào quý vị khán giả. Ngày 13 tháng 6, từ rất sớm, một lượng lớn Phật tử và người dân đã tụ họp tại xóm nhỏ quê nhà sư Minh Tuệ, với lòng thành kính và mong muốn được đảnh lễ, và họ mong được theo chân thầy trong hành trình khất thực. Mỗi người đều mang trong lòng niềm kính trọng sâu sắc, cảm nhận được sự thanh tịnh và từ bi lan tỏa từ thầy. Theo camera ghi lại từ nhà dân khu vực, số người theo chân sư Minh Tuệ ngày càng đông, vượt trội so với những ngày trước đây. Người dân địa phương chia sẻ rằng từ khi sư Minh Tuệ về ẩn tu, bến xe khách Gia Lai và sân bay Pleiku trở nên nhộn nhịp chưa từng thấy. Dòng người từ khắp nơi đổ về không ngừng, tạo nên một bầu không khí sôi động và đầy năng lượng tích cực. Số lượng khách tăng đột biến, khiến các phương tiện vận tải hoạt động liên tục để đáp ứng nhu cầu. Các nhà nghỉ và khách sạn trong khu vực, nhất là vào dịp cuối tuần, hầu như trong tình trạng kín phòng, không còn chỗ trống. Điều này chứng tỏ sự quan tâm và ngưỡng mộ lớn từ mọi người dành cho sự hiện diện của sư Minh Tuệ. Không chỉ dừng lại ở hoạt động tôn giáo, sự xuất hiện của sư Minh Tuệ tại Gia Lai đã mang đến những thay đổi tích cực về kinh tế và xã hội. Các dịch vụ tiện ích như quán ăn uống, cửa hàng tiện lợi, thậm chí cả nông sản đều hoạt động tăng cường để phục vụ dòng người đổ về. Sự tăng trưởng nhỏ tại thời điểm hiện tại này không chỉ mang lại lợi ích kinh tế mà còn tạo ra một không khí sôi động và đầy năng lượng cho khu vực. Nhiều người dân tin rằng sự hiện diện của sư Minh Tuệ mang lại phước phần lớn cho vùng đất này. Hôm nay, lực lượng chức năng vẫn bảo vệ sư Minh Tuệ rất nghiêm ngặt, đảm bảo an toàn tuyệt đối cho thầy trong suốt hành trình khất thực. Một chi tiết thú vị và đầy cảm động là anh công an từng làm căn cước cho thầy hôm nay cũng có mặt tại rẫy, tiếp tục nhiệm vụ bảo vệ thầy. Điều này tạo ra sự chú ý và thu hút nhiều bình luận tích cực trên cộng đồng mạng. Đáng chú ý, sự bảo vệ nghiêm ngặt từ lực lượng chức năng đã dẫn đến việc hạn chế sự xuất hiện của các YouTuber tại khu vực này. Hầu hết các video quay lại cảnh thầy đều do người dân cung cấp. Các anh công an đã chủ động ngăn chặn việc quay phim và ghi hình không được phép, nhằm giữ cho không gian tu tập của sư Minh Tuệ được yên tĩnh và trang nghiêm. Đây cũng là mong muốn của gia đình sư Minh Tuệ. Chính sự can thiệp kịp thời và hiệu quả này đã giúp duy trì sự tôn nghiêm và an toàn cho thầy, tránh khỏi những phiền toái và sự chú ý không mong muốn từ truyền thông mạng xã hội. Thưa quý vị, ảnh như ngộ đang may y trong đêm tối giữa rừng núi tĩnh mịch. Ngọn đèn dầu lung linh chiếu sáng đôi tay khéo léo, hình ảnh người tu sĩ kiên trì và tâm huyết trong từng đường kim mũi chỉ giữa thiên nhiên bao la, tạo nên một bức tranh đầy thi vị và ý nghĩa. Về phía các sư khác, họ vẫn đang trên đường di chuyển đến Gia Lai để hội ngộ cùng thầy Minh Tuệ. Hiện tại, các sư đã đến địa phận đèo Lò Xo thuộc khu vực Kon Tum. Với tầm ảnh hưởng của thầy Minh Tuệ hiện nay, các sư đi đến đâu cũng nhận được sự quan tâm và chào đón nồng hậu từ người dân. Người dân không chỉ lo lắng và chuẩn bị cho các sư những bữa cơm chay chu đáo, mà còn bày tỏ lòng kính trọng sâu sắc đối với họ. Mỗi bước đi của các sư đều mang theo những giá trị tâm linh cao đẹp, góp phần lan tỏa tinh thần Phật giáo đến mọi người. Các sư thọ thực trong không gian gần gũi, ấm áp mà tôn nghiêm, tạo nên một bức tranh đầy ý nghĩa về sự hòa hợp giữa con người và tinh thần Phật giáo. Hành trình này cũng là dịp để các sư chia sẻ và học hỏi lẫn nhau,
cùng nhau tiến bước trên con đường tu tập. Mỗi địa điểm các sư đi qua đều để lại dấu ấn sâu sắc, không chỉ trong lòng người dân mà còn trong chính hành trình tâm linh của họ. Sự đón tiếp chu đáo và tận tình từ người dân là nguồn động viên lớn lao, giúp các sư vượt qua mọi khó khăn và thử thách, tiếp tục kiên định trên con đường tìm kiếm sự giác ngộ và bình an nội tại. Tuy nhiên, nhóm của thầy Minh Trí và nhóm của Như Ngộ vì đi khất thực vào nhà người độc nên thức ăn không được phong phú như các sư khác. Hy vọng các sư sẽ có đủ sức khỏe tiếp tục vượt đèo. Hiện tại các sư không còn mà tách nhau ra, người đi trước, người đi sau, nhưng vẫn cùng một cung đường, nên chắc các sư sẽ sớm gặp lại nhau. Chiều ngày